งานเดิม ได้เหรอEs que de aquí tan... No, no, sí.
Cái này quay theo M4 nhưng mà đi từ ngoài vô trong á thì nó sẽ là răng trái ha. Còn nếu mà bạn muốn làm răng phải á, mà dùng M4 á, thì bạn phải đi từ trong ra ngoài ha. Thì cái điểm nhận biết của cái răng á, thì cái răng mà hướng về bên phải á, cái hướng song song này nè, mà hướng về bên phải á, là răng trái. Còn cái đường song song này nè, nó nằm về phía bên trái á, thì nó mới gọi là răng phải nha. Đó. Thì bây giờ mình sẽ dùng cái con insert bên trái để mà mình làm răng bên phải. Thì mình sẽ dùng lệnh M4, các bạn thấy không? M4 thì bây giờ đó, cái spindle của mình nó đang quay ngược chiều kim đồng hồ, nó đang quay ngược chiều kim đồng hồ như vậy. Mà mình dùng con insert này là left hand, răng trái. Mà nếu mình muốn làm á, cái răng mà răng phải á, thì mình phải đi từ trong ra ngoài. Bây giờ bạn nhìn nha. Đó, các bạn thấy không? Đây là cách để mà mình làm răng phải, và con insert này là con insert trái, và cái spindle của mình đang quay theo ngược chiều kim đồng hồ.